Cổ nhân dạy, người khôn ngoan tuyệt đối không đặt chân đến những nơi này. Từ ngàn đời xưa, người xưa đã dạy, biết tránh còn khôn hơn biết làm. Người thành công không phải là người làm được nhiều việc, mà là người biết né tránh điều xấu, biết bước đi đúng lúc, biết rút lui khi cần thiết. Một bước sai lầm có thể khiến cả đời lạc lối. Vậy 7 nơi nào cổ nhân dặn phải tránh thật xa nếu không muốn rước họa vào thân, cả đời lao đao, sự nghiệp lụi bại? Hãy xem đến cuối để không bỏ lỡ bài học sâu sắc từ tổ tiên truyền lại. 1. Nơi của cờ bạc rượu chè trác táng, cái bẫy ngọt ngào giết chết tương lai. Có bao giờ bạn nghe một người nói, chơi cho vui thôi mà, có gì đâu? Hay, lâu lâu làm vài ly, có chết ai đâu? Nhưng bạn biết không? Chính những lời vô hại đó là cánh cửa đầu tiên mở ra vực thẳm không lối về. Cái bẫy luôn ngọt ở lần đầu tiên. Lần đầu chơi bài, bạn thắng một chút, bạn nghĩ mình may. Lần đầu uống rượu, bạn vui vẻ, được mọi người tung hô. Lần đầu đi vui vẻ, bạn thấy đó là trải nghiệm thú vị. Nhưng rồi sao? Bạn bắt đầu nghĩ về lần sau, muốn thử lại một lần nữa, và rồi một lần nữa. Đến khi nào? Đến khi bạn không thể dừng lại nữa. Cổ nhân từng nói, dục vọng là liều thuốc độc bọc đường. Bạn thử để ý xem có người nào nghiện cờ bạc mà giàu không? Có ai nghiện rượu chè mà gia đình hạnh phúc không? Có ai trác táng mà sống thọ, sống khỏe? Hầu hết họ đều xuống dốc không phanh. Sức khỏe kiệt quệ, gia đình tan vỡ, sự nghiệp tiêu tan, danh dự không còn. Tại sao người khôn không bao giờ đặt chân đến những nơi đó? Bởi vì họ không xem thường điều nhỏ. Họ hiểu rằng, người thất bại thường không vấp ở núi cao, mà vấp ở hòn đá nhỏ. Chỉ một đêm sa đà, một ván bài say máu, một lần quá đà là đủ để đánh đổi danh tiếng tích góp cả đời. Hỏi bạn thật lòng, bạn có dám chắc khi bước vào một sòng bạc, bạn sẽ rút ra đúng lúc? Bạn có đủ tỉnh táo sau 3 đến 4 ly rượu để không làm điều sai? Bạn có thể kiểm soát dục vọng khi đối mặt với cám dỗ đang mời gọi? Nếu không thì tại sao lại đặt chân vào ngay từ đầu? Người khôn không phải là người cưỡng lại được cám dỗ, mà là người không để cám dỗ có cơ hội xuất hiện. Tránh xa là thượng sách. Không bước vào là an toàn. Không thèm thử là thông minh. Bạn nghĩ sao về điều này? Bạn từng chứng kiến ai đó sa vào những nơi như thế và đánh mất cả đời không? Hãy để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này nếu bạn muốn cứu ai đó trước khi quá muộn. 2. Nơi của những người tiêu cực bi quan than thân trách phận, bầu không khí giết chết ý chí. Bạn có từng ngồi trong một cuộc nhậu mà cả bàn chỉ toàn, xã hội này bất công lắm. Giờ làm gì cũng khó, tụi nó có ô dù thì mới khá được. Còn trẻ giờ kiếm được nhiêu cũng không đủ sống. Nghe quen chứ? Đó chính là môi trường độc hại mà người khôn luôn tránh xa. Tiêu cực là loại virus lây nhanh nhất thế giới. Bạn không tin à? Thử tưởng tượng nhé. Một người đứng cạnh bạn suốt ngày than. Mày cố gắng làm gì? Có ai ghi nhận đâu. Tụi giàu nó làm sẵn hết rồi. Mình chỉ là dân đen thôi. Mơ mộng làm gì? Cuộc đời tao cũng từng mơ y như mày đấy. Chỉ cần nghe như vậy mỗi ngày, bạn sẽ bắt đầu tin rằng mình thật sự bất lực. Bạn sẽ tự rút lui khỏi ước mơ. Và rồi, bạn cũng trở thành một người y chang họ. Người khôn biết rằng, lời nói xung quanh mình chính là chất liệu nuôi dưỡng tư duy. Ở gần người tiêu cực, bạn hấp thụ than vãn. Ở gần người lạc quan, bạn học được cách vượt khó. Ở gần người trách đời, bạn sẽ quên mất cách trách mình. Đó là lý do vì sao người khôn tránh xa những câu lạc bộ than thở. Vì họ biết, than vãn không giúp bạn thành công. Trách đời không thay đổi vận mệnh. Đổ lỗi không giải quyết vấn đề. Người khôn chọn ở cạnh người biết hành động, biết giải pháp, biết nói lời tích cực. Nếu bạn muốn thay đổi cuộc đời, hãy thay đổi phòng chat quanh mình. Bạn đang ở trong nhóm nào? Nhóm người dám nghĩ lớn, dám làm, dám thử. Hay nhóm ngồi cà phê mỗi sáng chỉ để nói, sao đời tôi khổ quá vậy trời. Muốn đi xa, đừng mang theo hành lý là những người níu chân bạn lại. Bạn có để ý, người tiêu cực luôn đông. Họ tụ tập như một đám cháy âm ỉ, chỉ chờ một tia gió để bùng lên và đốt sạch nhiệt huyết của bạn. Còn người khôn thì sao? Họ âm thầm bước ra khỏi đám cháy đó trước khi nó kịp lan đến chân họ. Bình luận ngay. Bạn có đang ở gần người luôn than thân trách phận? Bạn có từng thấy ai bị nhiễm tiêu cực đến mức bỏ cuộc giữa đường? Chia sẻ câu chuyện của bạn bên dưới.
Hãy cùng nhau thức tỉnh và lan tỏa tinh thần tích cực cho nhau. 3. Nơi của những người suốt ngày đố kỵ và nói xấu sau lưng, lò luyện cho kẻ thất bại. Bạn có để ý không? Người ta có thể không học hỏi thành công của người khác, nhưng lại rất nhanh miệng để dè bỉu, nói xấu, chê bai và giảm giá trị người giỏi hơn mình. Vì sao người hay nói xấu lại không khá lên được? Vì họ dành thời gian, không để rèn luyện bản thân, mà để săm soi thành công của người khác. Và rồi, ngồi phân tích tại sao người ta thành công là do ăn may, chứ không tài giỏi gì đâu. Họ giết chết tinh thần cầu tiến của chính mình bằng sự đố kỵ. Người khôn biết rõ, đố kỵ là con dao cùn giết chết sự nghiệp. Khi bạn đố kỵ, bạn nhìn người khác như kẻ thù. Khi bạn nói xấu, bạn vô tình phơi bày sự bất lực của chính mình. Khi bạn hạ thấp người khác, bạn cũng tự hạ thấp tầm nhìn của mình. Tệ hơn cả thất bại là thành công của người khác khiến bạn khó chịu. Bạn có từng thấy ai vừa thấy người khác có nhà, có xe là bắt đầu nói, chắc lại bán đất nhà. Nhìn vậy chứ chưa chắc đã hạnh phúc đâu. Cũng chẳng hơn gì mình, do gặp thời thôi. Câu hỏi đặt ra, sao bạn không học cách họ làm được thay vì đoán họ lừa đời? Người khôn rời đi khi cuộc trò chuyện bắt đầu bằng, ê, nghe nói thằng đó. Bởi vì họ biết, nơi có nhiều thị phi là nơi thiếu hành động. Nơi đầy đố kỵ là nơi thiếu tư duy tích cực. Nơi toàn chuyện người khác là nơi không ai lo chuyện của chính mình. Một điều thú vị, những người giỏi thường rất im lặng. Họ không có thời gian để nói sau lưng ai. Họ bận hành động, bận học hỏi, bận xây dựng ước mơ. Họ chỉ nói về chiến lược, không nói về người. Vậy bạn đang ở đâu? Ở giữa nhóm người khoái ngồi lê đôi mách, hay nhóm người im lặng làm để thành tựu tự lên tiếng? Lựa chọn môi trường là lựa chọn tương lai. Ở gần người đố kỵ, bạn sẽ dần trở nên nhỏ mọn. Ở gần người truyền cảm hứng, bạn sẽ không ngừng phát triển. Hãy bình luận. Bạn có từng gặp người nào luôn ghen ghét thành công của người khác? Bạn đã từng rơi vào môi trường như vậy chưa? Và quan trọng nhất, bạn đã bước ra khỏi đó như thế nào? Hãy để lại chia sẻ bên dưới, biết đâu bạn sẽ là nguồn cảm hứng cho ai đó đang loay hoay tìm đường ra. 4. Nơi của những người chỉ nói mà không làm, vua bàn chuyện, tội không hành động. Bạn có biết, trong cuộc sống, có một kiểu người rất quen thuộc, đó chính là những người nói nhiều nhưng làm chẳng bao nhiêu. Họ là ai? Luôn tự tin chia sẻ bí quyết thành công, chia sẻ kế hoạch lớn lao, mục tiêu dài hạn, nhưng thực tế thì mọi thứ vẫn dừng lại ở lời nói mà thôi. Vì sao nói nhiều mà không làm? Sợ thất bại. Nói chỉ là an toàn, làm mới là mạo hiểm, nên họ chọn nói để cảm thấy mình đang tiến về phía trước. Lười thay đổi. Kế hoạch thì hoành tráng, nhưng hành động lại lười biếng, trì hoãn mãi không bắt đầu. Muốn người khác chú ý, họ dùng lời nói như cách khoe mẽ mà không cần chứng minh bằng kết quả. Hậu quả của việc chỉ nói mà không làm: mất niềm tin từ bạn bè, đồng nghiệp, bị người khác xem là thằng nói nhiều, làm ít. Và quan trọng nhất, chính họ sẽ mãi mãi dậm chân tại chỗ. Bạn có nhận ra điều này không? Bạn có bao giờ thấy mình rơi vào bẫy chỉ nói mà không làm? Bạn có từng hứa hẹn lớn lao với bản thân, nhưng lại bỏ cuộc giữa chừng? Hay bạn từng nghe ai đó hứa rồi thất hứa, khiến bạn thất vọng? Bí quyết để thoát khỏi bóng ma nói nhiều: hành động ngay từ bước nhỏ nhất. Không cần chờ kế hoạch hoàn hảo, hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất hôm nay. Đặt mục tiêu rõ ràng và thực tế. Không phải kế hoạch hoành tráng, mà là kế hoạch khả thi. Tự chịu trách nhiệm. Không đổ lỗi, không trì hoãn, làm đến cùng dù khó khăn. Người thành công không phải là người nói nhiều, mà là người làm nhiều. Bạn sẽ thấy, người làm luôn tạo ra kết quả. Người nói thì chỉ tạo ra tiếng vang rồi chìm dần. Và người làm chính là người khiến thế giới phải nể phục. Bình luận ngay. Bạn có từng thấy mình hoặc ai đó rơi vào nhóm chỉ nói mà không làm? Bạn đã làm thế nào để thay đổi thói quen này? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn bên dưới để cùng nhau tiến bộ nhé. 5. Nơi của những người luôn tìm lý do để không cố gắng. Tại sao tôi không làm được? Bạn có thấy không? Rất nhiều người khi đối mặt với thử thách, không phải họ không muốn thành công, mà vì họ luôn tìm lý do để thoái thác, trì hoãn và ngụy biện. Họ hay nói gì? Tôi không có đủ thời gian. Điều kiện hiện tại không phù hợp. Tôi không đủ năng lực. Chờ khi nào mọi thứ thuận lợi hơn. Cố gắng cũng chẳng thay đổi được gì. Điều gì ẩn sau những lý do đó? Nỗi sợ thất bại,
Chúng ta thường ngại đối mặt với rủi ro, nên tìm cách trì hoãn bằng cách biện minh. Thiếu tự tin. Khi không tin vào bản thân, chúng ta dễ dàng đổ lỗi cho hoàn cảnh bên ngoài. Tâm lý đợi thời cơ. Chờ đợi thời điểm vàng khiến ta mãi không bắt đầu. Thực tế phũ phàng. Không có lý do nào hợp lý để không bắt đầu. Mọi người thành công đều từng trải qua thất bại và khó khăn, nhưng họ vẫn bước tiếp. Thời gian và điều kiện không bao giờ hoàn hảo, chỉ có sự quyết tâm là tạo ra sự khác biệt. Cách vượt qua tâm lý tìm lý do. Tự hỏi, điều tệ nhất có thể xảy ra là gì? Thường thì câu trả lời không đáng sợ như bạn nghĩ. Đặt mục tiêu nhỏ và hành động ngay. Thay vì chờ mọi thứ hoàn hảo, hãy làm từng bước nhỏ, từng ngày. Tìm người đồng hành. Khi có ai đó hỗ trợ, động viên, bạn sẽ ít có cơ hội từ bỏ. Thử thách dành cho bạn. Hôm nay, hãy viết ra một lý do bạn thường dùng để trì hoãn ước mơ của mình. Sau đó, thử tìm cách khắc phục nó ngay trong vòng 24 giờ. Bạn sẽ ngạc nhiên về sức mạnh của hành động đấy. Bạn nghĩ sao? Bạn có lý do nào mình đang dùng để tự làm khó bản thân? Chia sẻ với mình bên dưới nhé, để mọi người cùng giúp nhau vượt qua. Hãy là người hành động, đừng để lý do làm bạn thất bại. 6. Nơi của những người chỉ biết phàn nàn và than vãn, sao cuộc đời bất công thế? Bạn có bao giờ cảm thấy mệt mỏi khi nghe ai đó suốt ngày chỉ biết kêu ca, phàn nàn về cuộc sống, công việc hay những khó khăn họ gặp phải? Đây chính là nơi mà tâm trí bị kẹt lại, mãi chỉ xoay vòng trong vòng lặp tiêu cực. Phàn nàn là gì? Tôi không may mắn. Tại sao người ta lại được hơn tôi? Mọi chuyện cứ chống lại tôi. Ai cũng có lỗi, trừ tôi. Phía sau những lời than vãn đó là gì? Thiếu kiểm soát cảm xúc. Khi bạn không kiểm soát được cảm xúc, bạn sẽ dễ rơi vào trạng thái tiêu cực và đổ lỗi cho hoàn cảnh. Tâm lý nạn nhân. Cảm giác mình bị đối xử bất công khiến bạn không còn động lực để thay đổi. Thiếu trách nhiệm với chính mình. Phàn nàn nhiều cũng là cách để né tránh việc phải chịu trách nhiệm và hành động. Hậu quả của việc phàn nàn quá nhiều. Tạo ra môi trường tiêu cực cho bản thân và những người xung quanh. Giảm sức mạnh tinh thần, dễ bỏ cuộc trước khó khăn. Mất cơ hội nhìn nhận và tận dụng các giải pháp tích cực. Hậu quả của việc phàn nàn quá nhiều. Tạo ra môi trường tiêu cực cho bản thân và những người xung quanh. Giảm sức mạnh tinh thần, dễ bỏ cuộc trước khó khăn. Mất cơ hội nhìn nhận và tận dụng các giải pháp tích cực. Làm thế nào để thoát khỏi vòng luẩn quẩn này? Nhận diện lúc mình đang phàn nàn. Hãy dừng lại và tự hỏi, mình có đang thực sự giúp được gì không? Chuyển từ phàn nàn sang hành động. Thay vì chỉ kêu ca, hãy tìm cách cải thiện tình hình, dù là nhỏ nhất. Tập thói quen biết ơn. Mỗi ngày ghi lại 3 điều tích cực bạn trải qua, giúp tâm trí tập trung vào mặt tốt. Thử thách cho bạn. Trong tuần này, mỗi khi bạn muốn phàn nàn, hãy ghi lại và ngay sau đó nghĩ ra một giải pháp hoặc hành động cụ thể để thay đổi. Bạn sẽ thấy cuộc sống mình thay đổi theo hướng tích cực hơn rất nhiều. Bạn có thường xuyên phàn nàn không? Hãy chia sẻ cảm nhận và cách bạn đã hoặc sẽ thay đổi nhé. Cùng nhau, chúng ta sẽ tạo nên một cộng đồng tích cực và đầy động lực. Đừng để tiếng nói phàn nàn ngăn bạn tiến bước. Hãy biến năng lượng đó thành động lực để vươn lên. 7. Nơi của những người biết lắng nghe và học hỏi để thay đổi bản thân. Bạn có biết, bí quyết thành công không chỉ nằm ở việc bạn biết gì, mà còn nằm ở việc bạn sẵn sàng lắng nghe và học hỏi mỗi ngày. Đây chính là nơi dành cho những ai muốn biến mình thành phiên bản tốt hơn của chính mình, từng bước một. Lắng nghe không chỉ là nghe, mà là cảm nhận và tiếp thu. Khi bạn lắng nghe, bạn không chỉ đang thu nhận thông tin, mà còn đang mở rộng tư duy, khám phá những góc nhìn mới mẻ. Lắng nghe giúp bạn hiểu người khác hơn, đồng cảm và tìm ra bài học quý giá. Học hỏi là chìa khóa để thay đổi và phát triển. Người thành công luôn không ngừng học hỏi, dù họ ở bất kỳ vị trí nào. Học không chỉ từ sách vở, mà còn từ trải nghiệm, từ sai lầm và từ cả những người xung quanh. Thay đổi bản thân bắt đầu từ việc nhận ra điểm yếu và sẵn sàng cải thiện. Đừng sợ thất bại hay sai lầm. Hãy coi đó là cơ hội để trưởng thành và trở nên mạnh mẽ hơn. Cách để thực hành lắng nghe và học hỏi hiệu quả. Tập trung khi nghe, bỏ điện thoại, để ý vào người nói. Ghi chép những điểm quan trọng, giúp bạn nhớ và dễ áp dụng. Hỏi lại để hiểu sâu hơn, đừng ngại đặt câu hỏi nếu chưa rõ. Thực hành ngay sau khi học, áp dụng kiến thức vào thực tế để biến lý thuyết thành hành động. Câu chuyện truyền cảm hứng.
Hãy nghĩ về những người nổi tiếng thành công thế giới, từ Elon Musk đến Oprah Winfrey, họ đều có một điểm chung là không ngừng học hỏi và thay đổi bản thân để vượt qua thử thách và đạt được mục tiêu. Tham gia cộng đồng của những người biết thay đổi. Bạn sẽ không đơn độc trên hành trình này. Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn, những bài học bạn rút ra, và cùng nhau phát triển. Bởi vì, khi bạn học hỏi, bạn không chỉ thay đổi cuộc sống của mình, mà còn truyền cảm hứng cho người khác. Bạn đã học được bài học quý giá nào gần đây? Hãy trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình bắt đầu từ chính hôm nay. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng mình trong hành trình khám phá và phát triển bản thân hôm nay. Nếu video này mang đến cho bạn một góc nhìn mới, một động lực mới để thay đổi, thì hãy nhớ rằng hành trình đó chỉ mới bắt đầu và bạn chính là người quyết định bước tiếp thế nào. Mình muốn mời bạn, ngay lúc này, hãy dành 1 phút để suy ngẫm, bạn sẽ thay đổi điều gì ở chính mình ngay từ hôm nay. Một thói quen, một suy nghĩ hay một hành động mới để chạm gần hơn đến phiên bản tốt nhất của mình. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này có ý nghĩa, đừng ngần ngại nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo nơi chúng ta sẽ cùng nhau học hỏi, cùng nhau phát triển. Và hơn hết, hãy để lại bình luận bên dưới chia sẻ câu chuyện của bạn hoặc những khó khăn bạn đang gặp phải. Bởi vì mình tin rằng, mỗi bước tiến dù nhỏ, khi được chia sẻ, sẽ trở thành sức mạnh lớn lao cho cả cộng đồng chúng ta. Hãy cùng nhau tạo nên một nơi mà không ai bị bỏ lại phía sau, nơi mỗi người đều có thể tìm thấy nguồn cảm hứng và sự đồng hành trên con đường thay đổi bản thân. Chúc bạn một ngày tràn đầy năng lượng và bước đi vững chắc trên hành trình của chính mình. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.